Thì mới chỉ gõ răng thôi thì không đủ, vì bệnh nhân nói với tôi là bệnh nhân có triệu chứng đau khi bệnh nhân bắt đầu đánh răng, do vậy là tôi phải thử nghiệm cho bệnh nhân uống nước lạnh ngay trước mặt tôi. So I put the cold test here. She feels the cold. When I take the ice out, I always ask one question: lingering with pain or going away? Going away, doctor. I put it here. I feel the cold. Lingering with pain or going away? Going away. I put it here. The same thing. Going away. But when I put the cold here, she jumps and she goes, wow, that is so pain, and the pain does not go away. Thì tôi làm cái nghiệm pháp thử lạnh với bệnh nhân, và cái câu hỏi duy nhất mà tôi hỏi bệnh nhân là hết buốt hay là vẫn còn buốt. Thì khi mà tôi thử với răng 7 thì bệnh nhân nói rằng là nó đi mất rồi. Răng 6 cũng thế, răng 6 hàm trên cũng thế, nhưng mà khi tôi thử đến răng 7 thì bệnh nhân xuất hiện cơn đau dữ dội. So I said to the assistant, I think we have to do a root canal on tooth number 2. But she doesn't want. She said, but my pain is on the lower tooth, right here. Still, she thinks it's the lower tooth. So what else can you do to prove that it's not the lower tooth? Thì tôi nói với lại cô trợ thủ của tôi rằng là chúng ta sẽ điều trị cái răng số 7 hàm trên. Tuy nhiên thì bệnh nhân không đồng ý, vì bệnh nhân nói rằng là tôi chỉ đau răng hàm dưới thôi. Thì bây giờ làm thế nào chúng ta có thể chứng minh cái điều đấy? Anybody, what can you do to prove that it's not the lower tooth, it's the upper tooth that's causing all this referred pain? Thì ai trong số các bạn ở đây có thể làm cách nào để giúp tôi chứng minh cho bệnh nhân rằng là bệnh nhân thực sự đau răng số 7 hàm trên không ạ? Anesthetic, correct. Very smart, Dr. Fan. Selective anesthesia. If the pain is coming from here, and I numb the patient, right? We give you anesthesia. I get another glass of cold water. I said, drink it. And the pain does not come on the lower. That means it's referred pain from the upper, correct? But if I numb the upper, and then I let the patient drink the cold water, and the pain comes again on the lower, that means I picked the wrong tooth. It has to be the lower. Thì tôi sẽ làm cách nào thì bác sĩ không có nói rằng là tôi sẽ sử dụng cái nghiệm pháp gây tê có chọn lọc. Thì cô nói là đúng, tôi sẽ gây tê răng số 7 hàm trên và cho bệnh nhân uống nước lạnh. Nếu khi bệnh nhân uống nước lạnh mà cơn đau mất thì tôi khẳng định bệnh nhân rằng là cái nguyên nhân gây đau là răng hàm trên. Tuy nhiên là nếu khi bệnh nhân uống nước lạnh khi mà đã gây tê răng hàm trên rồi mà vẫn xuất hiện cơn đau thì tôi đã bắt nhầm cái răng đau. Now, the author of referred pain, if you buy any textbook in the world, is Dr. Dudley. I happen to know him. He was like my endodontic father. I trained under him for 13 years at UCLA. And I picked this article. He has many pages, right? He wrote this. Most important part, I think, to figure out whether it's referred pain is this line. If you localize referred pain, palpation of the area and percussion of the tooth will tell you where the origin of the pain is. The origin of the pain is what you treat. The referred pain area you don't treat. Thì bác sĩ Dudley là một người cha đẻ đã dạy tôi về nội nha. Thì tôi có trích dẫn lại cái bài báo của ông ở đây. Khi mà chúng ta có những cái cơn đau lan tỏa mà chúng ta không phát hiện được răng đau thì việc chúng ta làm là chúng ta phải gõ răng và sờ nắn răng. Thì khi mà chúng ta gõ răng thì chúng ta có thể phát hiện ra được cái nguyên nhân gây đau là từ răng nào. That's Dr. Glick. So sad he left us already, but he's like my buddy. He's taking notes. Every time I'm sick, I have to go to a meeting. He would go to the meeting, take notes, and at night he'll call me what I missed and teach me everything again. And he drew this. This drawing is very old, I believe that article is 1962. And if you buy any endodontics book by John Ingle, who's still alive at 95 today, that's Dr. Glick's teacher, you will find all his drawings in the Ingle's text. Thì đây là hình ảnh của Dr. Dudley. Tuy nhiên thì ông đã rời bỏ chúng ta. Tôi rất là yêu quý ông và ông thường là cho tôi những cái tips để trong điều trị nội nha. Và cái hình ảnh mà ở bên tay phải các bạn có thể đọc được trong bất cứ quyển sách nội nha nào, mặc dù nó rất cũ, từ những năm 1968. Tuy nhiên thì khi mà các bạn đọc các quyển sách nội nha thì bao giờ các bạn cũng có thể nhìn thấy tên ông ở trong các phần trích dẫn. Thank you for that great answer, Dr. Pham. This is what Dr. Pham is talking about, selective anesthesia, right? We know it's the upper tooth that's painful, correct? So you give a block, posterior superior alveolar block. When you give that block, you will numb number 1, number 2,
And number 3, except the mesobuccal root of number 3. That's very important to know. Because if the problem is number 3, you have to give extra anesthesia. If not, while you're working the foot, the patient's crying. Very, very painful. Cảm ơn bác sĩ Dung vì chị Dung đã đề cập đến cái gây tê trợ lọc. Thì đây là cái điểm chúng ta gây tê ở cái thần kinh, ở cái nhánh thần kinh ổ răng khổ cái phía sau, thì ở phía sau ổ răng. Thì nếu chúng ta gây tê ở vị trí này, chúng ta sẽ gây tê được răng 7, răng 8 và răng 6 trừ cái ống tủy ngoài gần. Thì các bạn hãy nhớ cái điều này, vì nếu chúng ta gây tê với cái nhánh thần kinh này, chúng ta tạo hình hệ thống ống tủy ở cái răng số 6 hàm trên ấy, thì chúng ta vừa làm và bệnh nhân sẽ vừa khóc. This is from my teacher also, Dr. Yagela, who unfortunately passed away too. All these drawings he gave me so I could present it wherever I go. Đây cũng là một hình ảnh của một cái người thầy của tôi là cô Yagela. Okay, so if the problem is tooth number 3, you have to give another injection, middle superior alveolar nerve injection. That will numb the mesobuccal root of number 3 and number 4 and 5. So when you're working on your mesobuccal root of number 3, the patient will be jumping in pain. Thì nếu mà chúng ta gây tê cái nhánh huyệt ổ răng trên ở phía giữa ấy, thì chúng ta sẽ gây tê được một số cái răng như trên hình. So we numb the patient. We know it's number 2, right? This is just an example. Dr. Mata's assistant doesn't have a mustache. Okay, so we numb number 2. And when you open number 2, it's full of blood. So even though the patient is so sure it's a lower tooth, it was the upper tooth, referring pain to the lower. So you have to understand how to diagnose referred pain. Okay? Percussion pain, biting pain, and when you put the cold, very, very painful. So after you open this, I mean, even before that, even just numbing the tooth on the top, the pain on the lower disappeared without any treatment. Thì đối với những bệnh nhân mà như thế này thì chúng ta bắt buộc phải xác định chính xác được là cái răng nào là răng đau. Thì cái hình ảnh lúc trước ấy, thì là cái hình ảnh mà cô ấy gây tê vào cái dây thần kinh, và hình ảnh sau này là cái hình ảnh mà đã mở thủy cái răng số 7 thì các bạn có thể nhìn thấy là máu chảy ra rất là nhiều, chứng tỏ hiện tượng sung huyết ở một cái viêm thủy không hồi phục mà diễn ra rất là trầm trọng. Và trong cái trường hợp này thì mặc dù chúng ta bệnh nhân kêu là cái cơn đau lan tỏa xuống hàm dưới, nhưng khi chúng ta gây tê vùng hàm trên thì cái cơn đau cũng hoàn toàn biến mất ở phía hàm dưới. Thank you. Okay. So in this case, referred pain, patient comes to you. I have pain up and down. You have to figure out, just like I explained to you, which one is the origin of the pain. Thì để phát hiện ra cái răng đau thì đầu tiên chúng ta sẽ gõ răng và cho bệnh nhân làm các nghiệm pháp cắn để xác định răng gây đau, và sau đó thì chúng ta sẽ làm các nghiệm pháp thử lạnh. Nếu bệnh nhân có hiện tượng đau ngay sau khi thử lạnh và nhạy cảm khi cắn cũng như là khi gõ thì chúng ta sẽ xác định chính xác cái răng nào cần phải điều trị tùy. Good. That's Dr. Glick and me 20 years ago when I was a student at UCLA. You look the same. Thank you. I'm 28 years after that. So Dr. Glick, I told him he looked like Clark Gable. I don't know, you're too young. You probably don't know Clark Gable. And he goes, Bernice, that's not my real hair. That's a fake hair. That's why I look like the actor. Thì các bạn có thể nhìn thấy hình ảnh của người thầy của tôi là Dr. Dudley trông rất giống là Clark Gable. He is the Faculty of the Year 2007. Very sad, he went for a cruise in France with his wife, and while they're eating dinner, suddenly he said, I'm so busy. He dropped on the floor in the cruise ship, and unfortunately he had a stroke. So it took them 8 hours, put them in a little boat to bring to the hospital in France. And by then they didn't know what to do, so they brought them back to America, and he didn't make it. And he didn't make it. He's the faculty member of the year. He's supposed to be the one to put the gown for the graduation class that year at UCLA. But unfortunately, he left sooner than that. Thì năm 2007 ông ấy nhận được một cái danh hiệu là thành viên của cái khoa răng mặt trong năm. Và khi mà ông ấy ăn tối cùng với vợ ông ấy thì cùng với tất cả mọi người thì ông có nói rằng là ông cảm thấy rất là chóng mặt, và sau đó thì ông đã xuống sàn.
Thì khi mà ông được đưa sang cái bệnh viện gần đó, người ta chẩn đoán ông, người ta nghĩ rằng ông bị đột quỵ, người ta không biết sẽ làm gì nữa và ông đã qua đời ở cái thời điểm đó. Do you guys use the click instrument here? Do you know what a click instrument is? Click. Yeah, click instrument. You know, like the one you use to put your temporary. One end is like a spatula and the other one is like a platter. Do you use that? No. Các bạn có biết cái dụng cụ là dụng cụ click không ạ? Dụng click là cái dụng cụ mà có cái thìa đánh cái chất làm tạm này, và chúng ta có cái đưa cái chất làm tạm. He's the one who invented that instrument. Thì ông chính là người đã chế tạo ra cái dụng cụ đó. Yeah. So now I'm going to explain to you in a schematic drawing. This is one of the latest book regarding the referred pain I just explained to you. Okay, we have V1, V2. This just picks another part of the neck that's causing the pain to give a more clear explanation. This patient is having a neck pain, but at the same time he feels a toothache. Why does our brain cannot figure out where the pain is coming from? The brain of the patient says, I think it's a toothache, but truly it's a neck pain because all the nerves converge right here in the brain and then in the thalamus, and when they converge like a freeway, the brain gets confused where they come from. Thì đây là cái sơ đồ có thể giải thích được tại sao chúng ta lại có những cái cơn đau lan tỏa. Các bạn có thể nhìn thấy là nhánh 51, 52 và nhánh C2. Thế thì đôi khi chúng ta không thể phân biệt được là cái này là đau răng hay đau cổ, bởi vì là có cái triệu chứng lan tỏa. Thế thì tại sao mà não lại chả phân biệt được là chúng ta đau răng hay đau cổ? Bởi vì như thế này, tất cả các cái nhánh thần kinh khi nó nhận cái tín hiệu của cái dây thần kinh thì nó đi tới các cái nhân, và các cái nhân này nó bắt chéo ở cái vùng đồi thị, và chính cái sự bắt chéo này là cái nguyên nhân mà tại sao chúng ta không thể phân biệt được cái cơn đau là nó nguồn gốc từ đâu. But in any case, whether it's referred pain from the heart or from the shoulder or from the jaw, you must know the origin of the pain, not the referred pain area. Like here, they thought it was a toothache, so they numbed the tooth, but the pain persisted. Thế thì trong cái việc mà chúng ta làm thế nào để phân biệt được cái nguồn gốc của cơn đau thì chúng ta sẽ làm như thế này. Khi bệnh nhân mà không phân biệt được cái là đau răng hay là đau cổ thì chúng ta phải phong bế cái dây thần kinh răng. Và nếu cái cơn đau nó còn kéo dài thì đấy không phải là nguyên nhân do răng. Why it persisted? Because you numbed the wrong area. You numbed the referred pain site. You have to always numb the source and origin of the pain. Then the pain, all the pain will go away. Even the tooth will go away, the pain, because you numbed the origin of the pain. Thì cái nguyên nhân tại sao cái bệnh nhân đã được phong bế dây thần kinh rồi mà vẫn còn đau, bởi vì lý do là chúng ta phong bế sai cái vị trí gây đau. Và nếu mà trong trường hợp này, nếu muốn phong bế chúng ta phải phong bế dây thần kinh cổ. Và thậm chí là nếu chúng ta có nhổ đi tất cả các răng thì bệnh nhân cũng vẫn còn đau. Yeah. Obviously, I didn't do this. I sent that to the medical doctor. But I did. If you don't think it's a root canal problem, don't drill the tooth. Send it to the right doctor because the neck pain is making the patient feel like she has a toothache, which is nothing wrong with the tooth. Thì đối với những bệnh nhân này thì thông thường tôi sẽ gửi bệnh nhân đến bác sĩ y khoa. Thì tôi cũng nói với các bạn rằng các bạn đừng khoan bất cứ cái răng nào khi các bạn không phát hiện ra nguyên nhân gì cả, mà các bạn hãy gửi bệnh nhân tới đúng cái bác sĩ mà có thể giải quyết vấn đề cho họ. Okay. So you're now an expert in referred pain in Hanoi. You'll be more smart than people in Ho Chi Minh because if they couldn't figure out the referred pain, we'll tell it to you. Và tôi hy vọng là sau cái hình ảnh này và với những cái lời nói của tôi, các bạn sẽ thông minh hơn các bác sĩ ở thành phố Hồ Chí Minh để các bạn có thể phát hiện ra nguồn gốc của cơn đau là từ đâu. Okay. Now you're an expert on cold, right? Remember the first cold, quick and gone. Cold, lingering pain. How about the patient who say, I don't have pain to cold, I have pain to heat. When I drink my hot tea in the morning, it almost killed me. Is there any difference between cold pain and hot pain? Anyone? Thì các bạn đã thấy được là cái tác động của cơn đau đối với cái kích thích lạnh. Thế thì còn đối với kích thích nó như thế nào? Có những bệnh nhân nói đến cho tôi rằng là khi mà tôi uống trà buổi sáng thì đó như gần như là nó muốn giết chết tôi. Thì theo các bạn thì cái việc mà bệnh nhân nhạy cảm với nóng với nhạy cảm với lạnh có gì khác nhau không ạ? Remember, when patient feels cold, that's the earliest form of palpitis. When they say they have pain to heat, you're pretty sure you need to do endo. So tell your assistant to set up your endo tray.
Thì thông thường thì nếu mà bệnh nhân bắt đầu có những triệu chứng do đau khi uống nước lạnh thì thông thường đấy là cái triệu chứng rất là sớm của viêm tủy, có thể là có hồi phục, có thể là không hồi phục. Nhưng khi bệnh nhân đã than phiền rằng là người ta đau khi uống nước nóng thì hãy nói luôn với lại trợ thủ các bạn rằng là chuẩn bị đồ để làm nội nha. Thank you. Okay. This patient, I don't even know. I'm from Los Angeles. The dentist, her dentist sent it to me. She's a patient in New York. I took a picture first. At first I didn't know, so I said, oh, just go fly back to New York. You'll be fine because it's better to do everything in one area. She goes, Dr. Ko, you don't understand. My pain is excruciating. I will not leave your office right now without you doing anything. That's how painful it is. So I felt bad. So I said, okay, Yen, let's take a picture. Yen, take a picture, and a picture, and a picture. So many problems. Thì đây là một bệnh nhân khác, một bệnh nhân đến từ New York. Cô ta đã được giới thiệu tới phòng khám của tôi bởi một cái bác sĩ ở Los Angeles. Thì khi mà bệnh nhân đến với tôi than phiền rất là nhiều điều, thì tôi có nói rằng là thôi hay cô hãy bay về New York đi, vì tôi muốn là tất cả những cái gì mà điều trị thì nó điều trị ở một nơi thôi. Thế tuy nhiên thì cô nói với tôi rằng là bác sĩ không hiểu rằng là khi mà tôi đã bay đến đây để chữa răng thì nếu bác sĩ không làm gì thì ngày hôm nay tôi sẽ không bước ra khỏi phòng khám của bác sĩ. Và do vậy là tôi phải chụp phim X-quang. Thì thực sự là tôi thấy rất nhiều vấn đề trên các cái phim này. Do you think the pain to heat is coming when she drinks the tea? Is it coming from this tooth underneath a temporary bridge? Is it coming from this tooth, or this tooth with a lesion? You have to pick which one is causing the pain to heat. Thì bây giờ cái việc của chúng ta phải phát hiện ra là chúng ta sẽ làm gì. Chúng ta sẽ xem là cái răng này, cái nguồn cơn đau là từ răng số 7 hay là từ răng số 5, nó nằm ở phía dưới của cái cầu tạng, hay là nó nằm từ cái răng mà đang có cái tổn thương cuống răng, có thể nhìn thấy trên X-quang ở cái hình ảnh bên phải ngoài cùng đây. Tôi có ý kiến là các anh chị tắt hộ cái điện thoại di động ạ. When something has a lesion in the X-ray, everyone see that, right? Do you think that tooth could be painful to heat? Các bạn có thể nhìn thấy là cái răng hàm nhỏ ở đây, có một cái răng số 2 ở đây có tổn thương cuống răng. Các bạn có nghĩ rằng là đó là nguyên nhân gây đau khi bệnh nhân uống nước nóng hay không? Yes or no? Yes. Yes. Tooth with a lesion in the X-ray could be pain to heat. Yes or no? Usually, when you have a lesion in the X-ray, usually the tooth is dead, right? If it's dead, you cannot have pain to heat. It's dead, right? So, more than likely, it's not this one. This one, probably not, because it does not have a lot of restoration. But look at this. Freshly extracted tooth. I'm sure everyone have experienced dry socket. Dry socket after you extract could be very, very painful to everything. Hot, cold, whatever, right? So that's a possibility. But a newly prepared bridge, this could be painful, this could be painful. So, what did I do? If the patient's complaint is pain to heat, I have to apply heat to trigger the pain in front of me. I don't want to do the wrong tooth. When they go back to New York, they're going to go crazy endodontist in LA, right? So I drape this tooth. This one, I drape it with a rubber dam. I got very hot water. I put it in a monoject syringe. I squirt. She didn't jump. I squirt on this tooth, drape it with a rubber dam, squirt the hot water. She didn't jump too. So I know it's not this, it's not this. It's either one of this. I drape this one, and then I squirt the hot water. She didn't jump also. She feels warm but no pain. But when I put it here, she jumps and she cries immediately in the chair. So before you do your hot water test, make sure your local anesthesia is ready, because you've got to numb her. If not, it's so painful. And you have to tell that before you do the hot water test. The moment they trigger the pain, you have to sit there, you get them numb, in a few seconds, you're going to get the pain out. Thì đối với trường hợp này, các bạn có thể nhìn thấy là đối với cái răng 2 nó đã có tổn thương chóp răng rồi, thì thông thường là nó ít khi có khả năng nó gây đau khi mà chúng ta có kích thích nóng. Đối với cái răng, đối với cái ổ răng vừa mới nhổ xong, các bạn có nhìn thấy cái răng 6 vừa mới nhổ xong, thì nó có thể có cái triệu chứng là viêm khô hệ ổ răng sau nhổ, và cái triệu chứng viêm khô hệ ổ răng sau nhổ thì thực sự là nó đau với bất cứ kích thích nào, cho dù đấy là nóng hay lạnh. Trong trường hợp này thì tôi bắt đầu làm, bởi vì là bệnh nhân kêu với tôi rằng là bệnh nhân bị đau khi uống nước nóng, do vậy là tôi phải
điểm hoạt cái triệu chứng đau do nước nóng ngay trước mặt tôi để tôi chẩn đoán. Thì tôi đã lắp rem và tiến hành phun nước nóng vào cái răng số 2 thì không thấy bệnh nhân có triệu chứng gì. Răng số 3 cũng như thế. Do vậy bây giờ tôi nghĩ rằng là nó là từ hai cái răng số 7 hoặc là răng số 5 hoặc là răng số 4. Thì tôi bơm nước nóng vào răng số 7 bệnh nhân cũng không có triệu chứng gì. Và khi mà tôi bơm nước nóng vào cái răng số 5 ấy, thì bệnh nhân răng số 4 ấy, thì bệnh nhân nhảy dựng lên và bệnh nhân khóc ngay ở trên ghế. Thì hãy nhớ rằng là khi các bạn bắt đầu thở nóng ấy, thì hãy chuẩn bị sẵn cái kim gây tê, bởi vì là khi mà chúng ta kích thích thì bệnh nhân có một cơn đau dữ dội và chỉ có gây tê thì bệnh nhân có thể hết được. And when you see the pulp, can you see the pulp go from here to here and stop? Stop, right? There's no more canal. That means the canal bifurcates, split into two. So I'll show you how to do that later on. Thì các bạn có thể nhìn thấy cái răng 4 này là cái vùng thủy nó đi từ phía thân răng tới 1/3 cổ, tới 1/3 chân răng phía trên ấy, thì nó dừng lại. Thì thông thường những cái triệu chứng mà những cái hình ảnh ở trên phim X-quang thấy nó dừng lại bất ngờ và không nhìn thấy ống thủy thì thông thường nó phân nhánh. Và trong trường hợp này thì nó tách ra thành hai ống thủy và tôi sẽ nói với các bạn làm thế nào để có thể kiểm soát được những cái trường hợp này lúc sau. So, I put this in, this is still what I have since I was a student. You need a good electric pulp test. Sometimes if your cold is not very accurate, you have to do the electric pulp test to know whether the pulp is vital or necrotic. Thì đây là cái máy mà chúng ta có thể tiến hành cái thử nghiệm điện. Thì thông thường từ cái thời sinh viên tôi đã thấy rằng là đôi khi là những cái thử lạnh hoặc là những cái thử nóng nó không mang lại kết quả chính xác, thì chúng ta cần làm những cái nghiệm pháp sâu hơn, đó là nghiệm pháp thử điện. Their latest version is this one. The older version is the other one. This is called the Elements Diagnostic Unit. Thì đây cũng là một cái máy mà hỗ trợ chúng ta trong cái quá trình chẩn đoán. Either way, you only need one of that in your practice, so that when you have a confusing diagnosis, it would help you determine which is vital and necrotic. Thì chúng ta chỉ cần có một trong hai máy trong phòng khám để chúng ta xác định được là cái răng này là cái răng tủy sống hay là tủy chết. Okay. In that case, remember in the referred pain, we were able to do selective anesthesia, right? To rule out upper and lower teeth. But when you're picking between the same quadrant on the lower teeth, you cannot use selective anesthesia because once you numb the patient, the whole jaw is numb, right? So there must be other tricks to do it. When I give a black, you could see the whole jaw is numb from the tongue, from the last molar to the central incisor. Thì đối với cái nghiệm pháp mà chúng ta gây tê có chọn lọc ấy, thì nếu mà bệnh nhân có những cơn đau lan tỏa thì để phân biệt giữa đau hàm trên, đau hàm dưới hoặc là đau từng vùng hàm trên thì đôi khi dễ dàng hơn. Tuy nhiên đối với cái dây hàm dưới thì nếu chúng ta gây tê thì nó tê mất cả một nửa hàm thì nó rất là khó chẩn đoán phân biệt. Thì vậy chúng ta sẽ làm như thế nào? But if you give a mental nerve block, you could see you're only gonna numb the bicuspids and the anterior on the mental nerve block. Thì trong trường hợp này chúng ta sẽ không gây tê dây đi răng dưới mà chúng ta sẽ gây tê ở cái lỗ cằm. Và khi chúng ta gây tê lỗ cằm thì chúng ta chỉ có thể gây tê được từ nhóm răng cửa cho tới nhóm răng hàm nhỏ. So, in this case, I told you, I put a rubber down without anesthesia and I squirt and the patient jumped on this one. Thermal test with the rubber down, this one. Thì trong trường hợp này thì chúng ta làm cái thử nghiệm nóng đối với các cái răng và cái răng mà gây đau là răng số 4. This one, I put the dry eyes, no response, so diagnosis, necrotic, you still need to do root canal treatment. Đối với cái răng số 2 ấy, thì khi tôi làm cái nghiệm pháp thử lạnh thì bệnh nhân không có đáp ứng thì tôi cũng chẩn đoán cái răng này là răng tủy hoại tử và cũng cần phải điều trị tủy. This one responds normal to the test, but this one, I put the eyes, no response. So it bothered me. Why would this respond to cold and this does not respond? Whenever it's questionable, I get my electric pulp test. I put it right here. Patient goes, I feel it. I put it right here. Patient said, I don't feel it. The electric pulp test goes from 0 to 80 maximum. It's already at 80. The patient still says, I don't feel it on the canine. Thì cái răng số 3 ở đây khi mà tôi làm cái nghiệm pháp thử lạnh thì bệnh nhân không có đáp ứng gì cả. Cái việc đó làm tôi rất là phân vân.
Cái răng số 7 thì đáp ứng bình thường, thì do vậy tôi phải tiến hành một cái nghiệm pháp sâu hơn nữa là nghiệm pháp thử điện. Thì đối với nghiệm pháp thử điện ý, thì cái chỉ số nó chạy từ 0 đến 80. Khi tôi đặt vào cái răng số 7 bệnh nhân nói là tôi có cảm giác, nhưng mà khi mà cái máy thử điện của tôi nó chạy tới số 80, bệnh nhân vẫn không có cảm giác đối với răng 3. So that means before I even start the treatment for this patient who is in tears, I have to tell her she needs 3 root canal treatment. Thì tôi sẽ nói với bệnh nhân gì mặc dù cô ta đang khóc, thì tôi vẫn phải nói với cô ta rằng là cô ta có tới tận 3 cái răng cần phải điều trị tủy. Root canal treatment here. This one does not respond to cold, the electric pulse, so it's necrotic here, and this one here. 3 needs 3 root canal treatment. But for today, the one causing her the severe pain to heat is this one. This is the one I opened on the emergency. Thì trong trường hợp này mặc dù bệnh nhân phải điều trị tủy 3 cái răng, nhưng mà khi bệnh nhân đang có một cái cơn đau rất là dữ dội thì tôi chỉ điều trị những răng nguyên nhân thôi. Và cái ngày hôm đấy thì tôi đã mở cái răng số 4. So never diagnose from an X-ray, because if you open this, because this is the most obvious, that patient will go home in tears, still pain. The whole night when they have pain to heat, that pain will wake them up at 2 in the morning, 1 in the morning, and 3 in the morning. No good to your practice. But if you open this, that looks okay in the X-ray, but cause the pain to heat, you know that patient will be so happy tonight, sleep well. Tomorrow you could call them up and tell them drink your hot tea again, and they'll go. The pain does not come back. Do vậy là đừng bao giờ chẩn đoán bất cứ cái điều gì chỉ dựa phim X-quang thôi. Trong trường hợp này nếu mà chúng ta chỉ mở cái răng 2 với cái tổn thương quanh cuống rất là rõ ràng thì bệnh nhân sẽ vẫn quay trở về nhà và thức dậy vào 1, 2 hoặc 3 giờ sáng hôm sau cũng không thể uống trà nóng. Nhưng mà nếu cái ngày hôm đấy mà tôi mở cái răng số 4 ra thì bệnh nhân sẽ có một cái đêm ngủ rất là ngon, và tôi có thể gọi bệnh nhân sáng hôm sau để nói với bệnh nhân rằng là bệnh nhân có thể uống trà nóng mà không có cái triệu chứng gì hết. So when I send my consultation report to New York dentists, they probably think endodontists in Los Angeles are crazy. I sent for 1 root canal and tells me she needs 3 root canals, and I'll show you why. Okay, now, these are all the drawings of Dr. Glick, and you could find it in the book. How he did this was, the black shaded tooth, black, is the origin of the pain, meaning the tooth that has a problem. The gray shade is where the pain refers to. So if the patient says, I have pain around here, it could come from this and refer to the front and to the back. Thì có thể là tôi đã gọi điện đến bác sĩ New York, thì bác sĩ New York nghĩ rằng là mấy cái cô điều trị nội nha ở San Francisco chắc là điên rồi. Thế thì tôi sẽ nói các bạn bằng cái sơ đồ của Glick là tại sao cái răng này đau, cái răng đau lại có triệu chứng lan tỏa. Cái răng đau là cái răng được bôi đen, thì các bạn có thể nhìn thấy rằng là hai cái vùng màu xám ấy là cái vùng mà nó có thể đau lan tỏa. Do vậy là nếu các bạn có đau một cái răng hàm nhỏ thì nó có thể lan ra phía sau hoặc nó có thể lan ra phía trước. So I treated this bifurcated canal, the pain all gone. Và tôi điều trị cái răng này với 2 cái ống thủy và cơn đau biến mất. Next, I treated this tooth, right? Because it has a lesion, and on recall you could see it got resolved. Thì sau đó tôi tiếp tục điều trị 2 cái răng, một cái răng có tổn thương cuống và một cái răng số 3. Thì bạn có thể nhìn thấy cái phim bên phải thì tổn thương nó đã biến mất. And remember this tooth that looked so perfect, but did not feel the cold and did not feel the electric pulse test? I know it's necrotic, but the patient, the dentist in New York said, no, we're not touching that. Instead, they put a crown, and guess what happened? So that tells you your test, your electric pulse test and your cold test is accurate, because obviously there's a lesion now, and it was necrotic at that time. Thì khi mà tôi nói với bác sĩ New York rằng là khi mà tôi thử nóng cũng như là khi tôi thử lạnh, khi tôi thử điện, cái răng 3 không có đáp ứng gì, do vậy là tôi chẩn đoán là thử hoại tử và cần phải điều trị. Thì ông không tin tôi, vì ông thấy rằng là trên cái phim X-quang này thì cái răng đấy rất tuyệt vời và ông đã làm một cái chụp bên trên. Thì quả thật đúng như tôi nói, khi mà làm chụp mà không có điều trị gì thì nó bắt đầu xuất hiện tổn thương chóp. So now, because they put a crown, which I wanted to do the root canal before the bridge, I have to access to the bridge and do the endo, which is okay, but you just don't want to access on a beautiful 3, 4, 5 unit bridge, if possible.
Thì do cái răng này đã được làm chụp, nó dính liền với cái cầu răng xung quanh, do vậy là tôi bắt buộc phải điều trị thủy qua cái chụp. Mặc dù nó không tốt nhưng mà tôi vẫn phải làm điều đó. Good. Now, how about this? This is a famous director in Beverly Hills, right? And he has pain here. The dentist has been watching this, pain to cold. So when I open the tooth, looks like hyperemic, right? Thì đây cũng là một bệnh nhân mà có hiện tượng đau cái răng này, và cái răng này rất là kích, rồi có cái cơn đau rất là dữ dội khi mà uống lại. Thì khi tôi mở cái răng này ra, các bạn có thể nhìn thấy rằng là cái tủy răng nó sung huyết rất là nhiều. That night, he went to a movie screening. He had a meeting with Clint Eastwood. And after his meeting, I called him up. I said, "Sir, did I resolve your pain?" I call the patient every night when the anesthesia wears off, because I really take my time to diagnose correctly.